Chào mọi người nhá. Ai chào? Có Phương Nam đúng không? Chào hai người đang xem nhá. Mọi người vào nói chuyện cho vui nhỉ. Chào 13 người đang xem. Chào Nguyễn Thành Luân nhá. Chào Đức Vũ nhá. Hay hà. Vào trang cá nhân như thế. Chào 43 người đang xem nhá. Thật à anh ơi, Nhíp ơi, đúng vào ơi. Anh khách này là ở đâu nhỉ? Em chưa kịp hỏi nhá. Vào trang cá nhân. Chào 56 người đang xem nhá. Ui giời ơi, Nguyễn Minh Nhật. Đông chí kia chơi chặt quá. Cửa hàng hôm nay rất là đông khách nhá. Hello các anh, Vân Dung, Trung Ngoan Hiền, chất quá. Ca này là ca lần đầu tiên thấy ở Việt Nam mọi người nhá. Dân chơi đây rồi. Chắc là bạn này là chắc là cá độ bóng đá gì đấy thua lỗ, thua rất là bị đổ khuôn mặt. Bạn hỏi ký xem khách này chắc chưa? Cách trồng một cục 50, cầm một cục 50 triệu đến phải chắc làm cho ca này bạn nhá. Thanh niên này chơi quá thầy ơi. Thanh niên này là hình như là ở Sài Gòn bay ra bạn nhá. Bồ kết quá chất. Chia sẻ anh ấy. Khốn quá anh ơi. Quỳ Trường Mạnh Dương 20/8/90 Long Sài Gòn. Dân chơi là có thật. Chuẩn rồi bạn ơi. Chơi đấy nhất lòng. Ông này cũng không biết, không hỏi gió. Khách đến quán không ai hỏi gió đâu bạn nhá. Khách cứ trồng tiền ra yêu cầu làm, thuyết phục nhiều lần rồi nhưng khách cứ yêu cầu làm thế nhá. Bạn em đã làm một ca như này hơi căng. Thế ca này chắc ca thứ hai rồi. Bé chơi thui tuổi gì mà sao? Các bạn cứ chờ video tiếp tục nha, bạn biết luôn nhá. Chào ơi, đây các bạn. Đây đâu phải cái gì hết đâu. Chưa có vợ thì ai dám lấy, ngủ cũng nhìn mặt ghê bỏ mẹ. Cái này thì không biết được bạn nhá. Hình gì vậy? Đây là chắc là hình mặt quỷ bạn nhá. Thầy mình đây là thầy Nguyễn Quang Tuyển đang làm tác phẩm nhá. Căng quá. 4G được vào trang cá nhân ấy. Vào trang cá nhân là thấy à. Chào 203 người đang xem nhá. Chào 217 người đang xem nhá. Các người đầu tiên tại Việt Nam. Nguyễn Minh Nhụt. Nguyễn Minh Nhụt là hình như là có bạn bảo tác phẩm mới thứ hai, không phải hình đầu tiên. 248 người đang xem. Xăm quá bên Thái Lan. Không biết. Thật đấy Hoàng Đạt, đúng rồi bạn ạ. Có ủ tê không? Khách không cần ủ tê bạn nhá. Chia sẻ với một trang. Xăm luôn anh. Tí vé xong có thể là xăm luôn bạn nhá. Căng rồi. Chào 337 người đang xem nhá. Chào 347 người đang xem nhá. Xin chào anh Tuyển với anh Đạt. Xin chào tất cả bà con. Chúc bà con buổi chiều tốt lành. Đó mọi người, hôm nay cửa hàng nhà mình rất là đông. Cửa hàng Mua đó ạ. Xăm Bắc thứ 5 không? Có hết. Em chào dân chơi, các bác này chơi độc. Chào 418 người đang xem nhá. Không ngủ tê à? Khách này là nhất quyết là xăm sống bạn nhá. Thằng gì nhỉ? Chuyên lấy con dây ra trong tủ lắp kim. Chào Phan Viện nhá. Lắp kim. Chào 468 người đang xem nhá. Em không như máy nào. Chào 463 người đang xem nhá. Hôm nay cửa hàng tiệm xăm sung sướng rất là đông vui bạn nhá. Đứng dậy đi. Chào 453 người đang xem nhá. Cần cái kết. Này hơn cả hơn cả người nước ngoài nhỉ.
Ông này là người rời mẹ rồi, chắc là bạn này cũng đến cửa hàng như thầy mình cũng khuyên nhiều lần bảo là các kiểu rồi, như bạn đấy cứ bảo là tôi có tiền của tôi thích xăm gì tôi xăm, ông không xăm tôi đi chỗ khác xăm. Thì bây giờ làm nào được các bạn ạ. Chào 483 người đang xem nhá, chào 498 người đang xem nhá. Người ta thích là được đúng không? Đúng rồi. Thằng này bị dậy, cái này thì không hiểu được đâu bạn nhá, đang ngủ à. Alo gì thế lắm. Cắt xăm hình đâu lâu hả bạn? Hình này ai sờ can nổi phải vẽ thôi bạn ạ. Chào Ngô Băng chất nhá. Chào 527 người đang xem nhá. Anh ấy quá chất, quay gì không thấy gì đấy. À, thầy mình đang vẽ đâm ra quay hơi vướng các bạn nhá. Thật luôn hả anh? Chẳng nhá, đùa các bạn đã. Chào 525 người đang xem nhá. Kim mấy đấy thầy? Kim 9. Anh tuyển Trường Mạnh Dương, anh tuyển không chào lại em à? Chào Trường nhá. Thầy đang bận nhá. Anh đang bận tí. Kiếm cháu. Chào 566 người đang xem nhá. Không chào em à? Ai đấy? Chào Minh Sáu Lộ nhá. Chào Tây nhá, anh ấy định dọa ma sao? Không dọa ai đâu hả bạn? Chào Thịnh Vượng nhá. Tiền của mình, quyền của mình, đúng rồi bạn ạ. Khách người ta mang tiền đến, người ta bảo là yêu cầu làm thế, không làm người ta còn đập phá cho ghê lắm ạ. Chào Thái Duy nhé, thằng này điên không điên đâu bạn. Người ta người có tiền mà, có quyền mà. Hoàng Nhật Long, chào anh Tuyển. Mình thích thì mình tha thu thôi. Chào Tiến Thành nhá, ông này chắc có chuyện gì buồn. Cũng không ai biết đâu bạn ạ. Ai ta hỏi qua đời tư đánh bóng cả đánh rích thua. Rồi. Kim lắm cho tôi. Chào 634 người đang xem nhá. 9 đến 13, 11 đấy. 9 đến 11. Anh cố lên nha. 655. Anh click quá. Chào 662 người đang xem nhá. Bác nằm sau nhà bác bảo gì? Dạ. Chào Thịnh Vượng à, chuẩn rồi, mở tiệm ra người ta đến Thắng nó sẽ mắc vào gì? cho đúng không bạn? Bóng đến đoạn xăm. Chào 720 người đang xem nhá. Không lên một cao. Xăm thật hay đùa? Có ba màu không thầy? Trung lên à, tính cả đời không gặp bác mẹ, thế thì đấy là tí nữa mình sẽ có một chương trình hỏi riêng khách nhá. Chất. Chào 739 người đang xem nhá. Anh suy nghĩ kỹ chưa? Tình hình là khách bảo là ông xăm biến hỏi nhiều nhá bạn ạ. Bách chơi xong cái cái gì nhỉ? Chữ Hàn Quốc là mình không hiểu, cho sưng cái lưng của ông thợ đi. Ở đây ạ, cái lưng đây á. Cái lưng của thầy mình là Nguyễn Quang Tuyển nha mọi người nhá. Nguyễn Nam Quang nhớ bơm silicon làm sừng cho nổi tiếng nhà anh. Tình hình là thầy của mình là tập thể hình nhưng mà ngực rất to, không cần phải bơm silicon đâu bạn nhá. Các này bé rất học. Mặt rồng à? Thì Quỷ anh ơi. mặt quỷ bạn ạ. Mặt quỷ đội lốt rồng. Chào 843 người đang xem nhá. Tí nữa chụp cái ảnh anh nhá. Đấy, anh con đi nét là để chồng anh. Nghe nào. Đây. Chào 902 người đang xem nhá. Mở ra xong đấy còn cái tay nắm. Nói điên, đúng là người ta có quyền có tiền được chứ người ta bảo gì, đúng không bạn ạ? Người có tiền là có quyền, người ta thích làm gì làm bạn ạ. Chào 445 người đang xem nhá. Chào 964 người, 984 người đang xem nhá. Chào 1k người đang xem nhá. Anh em chạm vỗ tay.
Ông này bị bạn kém quá đấy vào xem. người ta là người ta thích cái xăm, có thể người ta có tiền có quyền mà nhưng không phải điên đâu nhá. Kiếm ngay cái ấy là không. Yến Hoàng Yến, anh này ở đâu? Đây là tiệm xăm sung sướng ở số 81 phố Hồ, thị trấn Thành Bắc Ninh bạn nhá. Còn người đến thăm này thì bạn ấy không quảng ở giới nói ít lắm bạn đấy. Chào 1K1 người đang xem nhá. Không muốn tiết lộ giới tính. Lắm mày chưa không? Đây sẵn xong rồi. Đây em mang lắp hai bé. Xin chào. Chào Cáo nhé, chúc anh em thành công, cảm ơn bạn nhá. Cố lên nha anh, cảm ơn nghìn fan nhá. Chào 1K2 người đang xem nhá. Chào anh Tùng Bo và xem nhá. Anh ơi, ship cho thầy em mấy cái máy về nhá thầy ạ. Thầy em dạo này đang đông học viên quá. Thiên Quyên, hình này là hình mặt quỷ bạn ạ. Chào 1K2 người đang xem nhá. Nói nhiều mà. Phan Thị Hồng Phượng đẹp, quá đẹp bạn ạ. Bảo bà không gọi. Hôm nay cửa hàng tiệm xăm sung sướng rất là đông mọi người ạ. Học viên cũng đông mà khách đến hàng cũng rất đông. Mọi người xem một vòng nhá. Mấy bạn trai rất đẹp, bạn nữ cũng rất xinh. Em đến từ Lương Tài. 0166 421 8820. Đấy, bảo là anh chỉ đang làm không gọi là xăm kiểu này giống bên nước ngoài, các bạn cứ thấy cái này lạ thôi. Như chào 1K3 người đang xem nhá. Ở Việt Nam mình chắc có một vài tác phẩm như này rồi bạn ạ. Để cho anh cái bọc thức bọc kính ấy. Quay lưng anh ta tổ xem cái đây các bạn ạ. Giới thiệu mọi người lại lần nữa nhá. Lưng này là ghe xa của thầy mình là Nguyễn Quang Tuyển, địa chỉ là 81 phố Hồ, thị trấn Thuận Thành Bắc Ninh nhỉ. Tuyển nói lớn quá. Chào 1K4 người đang xem nhá. Đây là mọi người bắt đầu đến giờ máy móc của thầy nhá. Ô lấy cái bọc thức ăn chưa? Kia ở góc kìa. Mọi người nhá, thầy mình có một cái hòm từ thiện ở đây nhá. Tháng nào thầy lấy ra làm từ thiện nhá. Đây là hòm từ thiện của tiệm xăm sung sướng mọi người nhá. Mỗi một tháng lấy ra làm từ thiện một lần. Còn đây là thầy quay mặt này cho mọi người nhìn mặt cái nhỉ. Cho em hỏi thanh niên này có vợ chưa? Bạn này thì mang tiền đến thì bạn ấy là không nói rất ít bạn nhá. Bạn ấy chỉ bảo xăm thôi, cửa hàng không ai dám hỏi nhiều nhá. Anh cho xăm tới ông. Chào 1K5 người đang xem nhá. Với cho quận mang dính hai mặt đấy nào đây. Đây mọi người đây đang vào khâu chuẩn bị nhé bạn nhá. Tiền tổng cộng hình xăm là bao nhiêu? Ôi không anh có mang dính hai mặt nữa. Yến Hoàng Yến thầy ơi, tổng cộng hình xăm bao nhiêu? Cái này sau bạn inbox cho thầy mình trả lời nhá. Bọn gì à? Công
Ở đây có con em nào? 1 phút đại bàng có nước là ăn thịt điểm. Chất à, quá chất luôn bạn ạ. Chào 1k6 người đang xem nhá. Chào 1k7 người đang xem nhá. Giờ nhiều thành phần rồi. Đẩy cái sạc pin mới không. Ok thầy. Cắm lại cái rắc ấn mạnh. Cảm ơn thầy. 1k7 đẳng cấp thật. Giới thiệu với mọi người, đây là tiệm xăm sung sướng nhá. Ông chủ là Nguyễn Công Tuyển nhá. Có một người thì 2 vợ luôn, 1 vợ ở nhà và 1 vợ ở lưng nhá. Hôm nay học viên đây mọi người, học viên. Chào 1k8 người đang xem nhá. Học viên và khách hôm nay rất đông các bạn ạ. Không có chỗ để ngồi luôn, phải xây thêm mấy chung cư. Jimmy Phạm. Xin bạn là tiệm xăm mình là ở 81 phố mới thị trấn Hồ nhé bạn nhá. Thuận Thành Măng Linh ạ. Với gì? Điện thoại của em á. Chào 1k9 người đang xem nhá. Một quyết định mang tính đột phá. Chuẩn rồi bạn ạ. Trắng đen. Cái này thì khách nói chuyện thầy mình chỉ biết là MC, mình không biết mấy bạn nhá. Quả này là kín mặt cái cổ bạn nhá. Thì khách đã quyết định, khách bảo là tao thích, tao có tiền, tao quyết định tao làm bạn nhá. Nguyễn Hoàng Tùng, ông này có vợ chưa? Cái này thì cũng không hỏi đến khách bạn nhá. Khách người ta có tiền, người ta có quyền bạn ạ. Mọi người ngắm mọi người ơi, anh em chào mọi người ấy nhỉ. Minh Xá Lộ Lý 3D nhất đen xì. Hàng này rất đông mọi người ạ. Học viên mọi người học áo đen, tất cả áo đen là học viên mà. Xăm một cái tác phẩm lớn như này phải cẩn thận từng chi tiết và Diệp Má Tấu. Em chào tất cả mọi người. Tất cả mọi người ở tiệm xăm sung sướng chào lại Diệp Má Tấu nhá. Khiếp, nghe tên em trình dị quá. Xăm như thế này anh ý được bao nhiêu tiền không biết. Cái này thì là khách thỏa thuận với thầy mình nhá. Chào 2k người đang xem nhá. 2k kìa. Quay ở đây đấy, tập trung chính ở đây đấy. Anh chỗ con nhân viên không anh em làm với anh chỗ còn nhận. Chỗ anh còn nhận nhân viên nữa không? Quên quá, mình đọc hơi líu lưới bạn ạ. Chúng mình không nhận nhân viên bạn nhá, chỉ nhận học viên thôi nhá. Tất cả ở đây là áo đen là học viên bạn nhá. Còn không mặc quần áo, không mặc áo đen là tất cả là khách bạn nhá. Không mặc quần áo thì sáng nay tí có bạn không mặc quần áo. Khách và học sinh rất là đông mà. Địa chỉ ở đâu vậy bố Thiên? Địa chỉ là ở Thuận Thành Măng Linh bạn nhá. 81 phố mới thị trấn Hồ, Thuận Thành Măng Linh ạ. Có gì thì bạn cứ inbox thẳng vào link đang phát trực tiếp vào nhá. Chào 2k1 người đang xem nhá.
Ơi 2,5 rồi. Nguyễn Long mày nói ít thôi. Sao lại thế nhỉ? Xin lỗi Nguyễn Long nhá, mình MC thì phải nói nhiều chứ. MC mà cũng bị lọc. MC mà cũng bị nói, thỉnh thoảng nói nắp tại vì dẫn chương trình thì mình đánh sang rồi. Chào Phan Đình Tuyến. Hình gì ở mặt đấy là hình mặt quỷ, hình mặt quỷ bạn nhá. Quay mặt Cha Thắng. Viện Hoàng cho hỏi ca này giá bao nhiêu tiền? Con này 15 triệu bạn nhá. 15 triệu bạn nhá. Trung Hiếu chào anh em, tất cả anh em tiệm Samsung hướng chào lại Trung Hiếu nhá. Chào Nguyễn Cường nhá, anh Thiệu nói văn điểm chút nào thế chú không lên học đây, thầy đang hỏi mới học mấy buổi đã bỏ về thế. Thôi ít giấy đấy, sau này vừa để đây mấy ít giấy lại vơi hết rồi. Ta kia thắng này còn chào bé tròn nhá, hình này là hình mặt quỷ trên mặt rồi nhá. Tùng Thanh Vũ, anh Tuyển ơi làm này có ghê tay không anh? Chắc là không biết đâu bạn nhá. làm yên nhá. Đây nhá, đây là bắt đầu đến giờ thầy mình bắt đầu vào máy nhá. Các bạn nào lúc trước có phàn nàn kêu là chỉ đã chơi thì các bạn rút lại lời nói đấy nhá. Nguyễn Tứ ca này phải miễn phí mới đúng. Bây giờ làm gì có cái gì miễn phí với nhau. Thầy mình thuê cửa hàng này, mực đồ máy này thì ai bạn có cho được không? Chào 2K3 người đang xem nhá. Anh cứ phải từ từ, quán đông vậy, đợi xây xong đã. Nguyễn Cường lên nhanh đi bố. Xăm giả vờ hay xăm thật? Đây bạn, nếu mà bạn tin không tin bạn có thử xem này. Chào 2K4 người đang xem nhá. Xăm full cánh tay thì bao nhiêu tiền? Nguyễn Hoàng Tùng Vũ. Đen trắng thì 6 triệu mà màu 7 triệu bạn nhá. Chào 2K người đang xem nhá. Ước mơ thành hiện thực. Anh em học viên xin lỗi các bạn nhé, không có chỗ để quay. Học viên ở tiệm Samsung Sướng đứng quay quanh hết để xem rồi, làm gì có chỗ nào mà quay nữa. Khách khứa đến thì nó cười tung tăng thế này. Anh Nguyễn Hào, anh đó xăm có thích quốc tế không anh? Nguyễn Minh Hoàng xăm vậy khách có hối hận không kịp. Cái này thì khách đã thích rồi bạn ạ. Anh này quá máu, đẳng cấp là đây. Bác kia đang xăm hình gì vậy anh? Chào 2K gần 6 người đang xem nhá. Quay sát lại, xin lỗi các bạn nhá. Học viên ở đây đứng bâu quanh hết. Đây là tiệm Samsung Sướng nha các bạn ạ. Không còn chỗ mà để đứng luôn. Ca này căng đét. Tính nào Hà Tân tính nào khóc voi sang sổ Mọi người có thể nghe tiếng máy nhá. Đấy, cho mọi người đoán được xem đồng hồ thôi. Tiệm này ở đâu? Thái Thiện. Địa chỉ là 81 phố mới, thị trấn Hồ, Thuận Thành, Bắc Ninh bạn nhá. Thương anh này vái. Khách là khách thích nhà được mà. Con đéo sang cuối vẻ đéo ngủ đâu, ghê lắm, đau à? Đau quá. Thôi anh em. Tại vì hai anh em làm chùa là đau quá không phải. Ôi giời, đứng lên ghế MC mỏi hết chân, xin phép mọi người mình đứng dưới nhá.
Trần Quốc Cường, anh em Lương Tài, chào anh em Thuận Thành. Chào anh em Lương Tài nhá. Bạn này tình hình là anh này đang nghiến răng nghiến lợi rất là nhiều ạ. Mọi người vào xem chia sẻ video để cho anh khách này qua cơn đau nhá. Mai ca lớn. Chào báo con, cố lên anh ơi, đau lắm. Vì câu nói của bạn, anh ấy sẽ không thể chịu thêm được một đường kim. Đây là học viên đang có khách đến làm ạ. Anh này Nhất Nhân Tỷ, quê Hải Dương. Tất cả anh em Tiệc Xăm sung sướng chào 2K1 người đang xem nhá. Vũ Nhật Phan, em chào thầy, chào anh em. Tất cả anh em chào Nhật Phan nhá. Chào Quang Hà nhá. Trước em có theo dõi Facebook của anh nhưng mà hình như anh đuổi em ra rồi. Chắc là đợt cái nhà mình xóa một xóa nhầm Quang Hà nhá. Ba mình nguyên lại nhá. Chào Trần Trường nhá. Đầy chỗ xăm đẹp không xăm, như khách mang tiền đến bảo là không xăm tao chỗ này, tao đi chỗ khác không xăm. Zomber Boy mắt đi Việt Nam. Rồi thay đổi là ai nhở? Chào thay đổi nhá. Nhụ ơi, anh mất nhụ thật rồi. Thay đổi. Đấy không biết. Nhụ đâu nhở? Nhụ đâu nhở? Chào Tiến Quách nhé. Có khả năng tiệc xăm hình phải có người tư vấn. Thầy mình có tư vấn rất là lâu, rất là nhiều vị trí xăm, như là khách này là khách thích chỗ này bạn nhá. Khách yêu cầu nếu không xăm cho tao, không xăm cho ở mặt thì khách đi chỗ khác bạn nhá. Vừa hỏi là cái này đúng này mà. Chào Tô Ly Súng nhá. Thì anh em đứng sán ra một tí cho người ta thở nhở, cách thầy làm nhở. Phan Thanh Sơn 15 triệu. Ok bạn. Hình mặt quỷ
mặt vào nhá. Mình mà đứng sát vào quay là không có chỗ để thầy làm vào nhá. Các bạn thông cảm, đứng ở đây là chào tí gấu nhá, quay lưng anh xong coi anh. Đây, chào các bạn nhá, lưng anh xong nhá. Lưng anh chào mọi người nhá, đây cái con sung sướng nhá, rất là đông vui mọi người nhá. Khách đến còn nghe nhạc còn lắc lắc cơ bạn ạ. Còn cái em xinh gái đang đứng kia là gì nhỉ? Vợ của Nguyễn Quang Tuyển mọi người nhá. Em là 2K4, chưa đủ tuổi vị thành niên. Chào 2K4 người đang xem nhá. Anh ý 3D hôm nay sung ghê nhỉ. Linda Huỳnh, em cũng thích xăm ở đâu anh? Bạn ơi ở 81 phố mới, thị trấn Hồ, thành Băng Linh bạn nhá. Bạn có thể inbox trực tiếp cho Facebook Nguyễn Quang Tuyển nhá. Mọi người cãi nhau vừa thôi nhá, anh phải trả lời bình luận nhá. Ô quê Nguyễn Thu Giang nhá. Các bạn bé ấy là khách hay là học viên? Hiếu Hoàng. Bé áo trắng này là khách nhá, còn bé áo đen kia là vợ của thầy các bạn nhá. Còn tất cả các bạn áo đen đây là học viên của Điện Tâm Sung Sướng nhá. Anh cởi trần áo trắng còn không mặc áo đen là không phải là người Điện Tâm bạn nhá. Huyền Linh Hồ mà nhiều dân chơi vậy hình như không có điện ra đấy. Bảo pin này là đang sẵn đúng không? Chào 2K4 người đang xem nhá. Gì nhỉ? Ai nhỉ? Bao Long, Việt Anh, Nguyễn Việt Anh. Việt Anh Nguyễn đang bảo là Hy áo trắng xinh gái anh ơi. Em ơi, em áo trắng ơi, em quê đâu có mấy bạn này bảo xinh gái. Chào 2K5 người đang xem nhá. Mọi người vào nói chuyện, chia sẻ video để giúp cho cái anh thanh niên không biết đến từ vùng nào, bạn ấy có thêm động lực để làm nốt tác phẩm nhá. Máy của mình vẫn quay ở trên chưa? Vẫn quay thầy ơi. Đông quá. Bây giờ mọi người. Chào 2K6 người đang xem nhá. Bắt bớt ra đi. Tại vì thứ nhất là học viên đứng quan sát thầy làm rất là đông các bạn ạ. Nên không còn chỗ đứng mà quay, có một góc vị trí đẹp nhất thì là vướng ghế và bàn để thầy làm, nếu mà đứng sát quá là đá đít người khác bạn. Nguyễn Minh Hiếu, anh ơi cho em nhìn chị áo trắng tí xinh gái. Nếu mà bạn thích bạn inbox cho Facebook Nguyễn Quang Tuyển nhá. Thì Nguyễn Quang Tuyển sẽ xin Facebook và số điện thoại của bạn áo trắng này cho bạn nhá. Em áo trắng quay cho của anh này thì anh hỏi bảo em xinh. Xăm mặt quỷ đúng ấy Quốc Hùng ạ. Chí Phạm, xăm lên mặt có phi không? Làm nghệ thuật bây giờ bạn đừng nói phi bạn nhá. Chào 2K7 người đang xem nhá. Không. Mạng qua thì mới tính. Tắt rồi. Trung rồi đúng đó bạn ạ. Xăm là một nghệ thuật mà người xăm là một nghệ sĩ, bạn có đừng mặc cả với nghệ thuật nhá.
Trường Vũ sao mình gì sao mình mặt quỷ ở mặt bạn nhá. Hình mặt quỷ và một số sóng sánh tia lửa gì đấy mình cũng mới vào học hôm nay, mình chả biết gì mấy đâu, mình chỉ là MC vào nhá. Lắng con. Chào Tiến Trường nhá, em áo trắng tinh tế, đùa nhá, mình quay có 1-2 lần vào em áo trắng mà nhiều bạn hỏi quá. Đây là em áo trắng đây nhá. Cháu một thằng chạy về nhanh lấy ít giấy ở đây. Nguyễn Hữu Hiên, xăm kín lưng 3D bao nhiêu? Khoa nó nhìn kìa, ý nó muốn rủ kìa. Đi, Khoa dậy đi về lý. Nhanh lên. Không giấy Đấy, mà. gì nhỉ? Thầy ơi, Nguyễn Hữu Hiên xăm kín lưng 3D bao nhiêu? Bạn nhắn tin cho mình báo giá cho các bạn như này. Chào Nguyễn Hữu Hiên nhá, bạn inbox vào nick của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Xong Nguyễn Quang Tuyển báo giá cho bạn nhá. Nhìn quá xinh đẹp luôn. Không phải là cái gì đấy. Mọi người vào xem chia sẻ video để giúp cho anh khách này có thể chú được mình nhá. Đây là Trọng Béo, chào 2k8 người đang xem nhá. Còn đây là gì nhỉ? Anh Sướng đến từ Hưng Yên City, Thái Bình, và xa lắm, rất nhiều học viên từ xa và khách này cũng không biết từ đâu đến. Không đóng cửa vào em ơi. Trung vô á, bạn tên của bạn không có dấu, mình đọc sai bạn thông cảm nhé. Em áo trắng tên Facebook là gì anh? Em áo trắng ơi, tên em làm gì, Facebook em làm gì cho mấy bạn bên này xin này. Mọi người ai muốn biết Facebook của em áo trắng và tên em áo trắng thì inbox trực tiếp vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Sau thầy mình sẽ sắp xếp cho bạn số điện thoại và Facebook của bạn đấy nhá. Lê Hoàng Anh, ở đâu vậy tôi cũng muốn xăm lên mặt. Ở đâu vậy tôi cũng muốn xăm lên mặt, buồn đời quá. Bạn cứ suy nghĩ thật kỹ nha bạn nhá. Địa chỉ là 81 phố mới, thị trấn Hồ, Thuận Thành, Bắc Ninh bạn nhá. Hoặc là bạn có thể liên hệ trực tiếp với Facebook Nguyễn Quang Tuyển nhá. Chào 3k người đang xem nhá. Nguyễn Nhân Tùng, đề nghị anh đừng chim gì ở đây nhá. Tùng ơi, bao giờ về Tùng ơi? Nguyễn Thành Tuinh, hình như đang xong thật. Thật là 100%, còn hình như gì à bạn ơi? Khách đang méo mặt, tay đang gân cồng lên kìa. Bố sắc, áo trắng xăm kín lưng cơ. Một em áo trắng làm gì có đâu xăm kín lưng. Đây em ấy đang ôm chồng em đấy nhá. Thế đây không phải là chồng nhá. Em áo trắng này chưa có người yêu mọi người nhá. Chào Tống Tài nhá, anh đang xăm đẹp trai quá. Các bạn cứ khen người đẹp đúng rồi á. Kiều Thị Hiếu xăm khắp mặt bao nhiêu vậy anh? Cái này nó còn tùy từng hình bạn nhá. Bạn có gì bạn inbox vào Facebook này bạn nhá. Chào Công Tử Gió nhá. BM cửa hàng làm ăn nào em ơi? Vũ Tuấn, em áo trắng ơi, em có yêu anh Việt Kiều không? Có anh Việt Kiều hỏi thăm đây này. Chào Quốc Hùng nhá. Tí bạn nhớ gà xin nick face em áo trắng hộ anh nha. Ok nha anh nhá. Anh cứ inbox vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Máy nào? Máy. Chào Hợp Văn nhá, anh Hợp Văn hay Học Văn nhỉ, thì thông cảm anh nhá. Anh muốn xăm hình con rồng ở tay thì bao nhiêu vậy em ơi? Anh cứ inbox vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Kiều Thị Hiếu, em áo trắng là học viên hay là vợ của anh đang xăm ạ? Giới thiệu một lại mọi người, vợ anh đang xăm là em Hà Thị Dâu Dưa. Rồi em đang ngồi đây.
Đấy là vợ chính thức nhá, còn vợ hai là hình như đang ở lưng các bạn nhá. Còn em áo trắng hoặc là những anh mặc áo màu không phải áo đen là tất cả là khách của tiệm xăm. Nhóc Tâm chào anh. Hậu ấy à, xong con cá chép bao nhiêu? Cá chép còn tùy bạn màu ấy là đen to hay bé bạn nhá. Bạn cứ inbox vào Facebook đang phát trực tiếp này nhá. Chào ác ma Tùng nhá. Anh cho em hỏi xăm con hổ báo bao nhiêu vậy? Hổ báo nó cũng tùy như kiểu là cá chép bạn nhá, to bé hoặc kín lưng hoặc thế nào bạn cứ inbox trực tiếp vào Facebook của người đang quay video này nhá. Thế là cửa đằng sau cũng mở nguyên, mở cả hả em? Quang Huy có hình xăm mini không? Mini rất nhiều nhá, cửa hàng mình làm mini rất nhiều nha bạn nhá. Đằng trong này là vướng cát không bóng nữa. Này em sẽ sang bảo cô này diễn xem nhiều hoa ở nắp đằng sau. Anh ơi điện thoại nhưng anh đang Cô bảo chú nắp của cháu người ta cắt để xây rồi. Uyên nguội anh ơi điện thoại nhưng anh đang học xăm cho em với. Không hiểu bạn nhé. Quốc Hùng em vào trắng đi xăm là đúng bạn ạ. Em vào trắng là xăm một cái hình gì nhỉ? Hình gần kín lưng bạn nhé. Nhưng em lấy xong rồi. Chào Nguyễn Nhung Ngọc. Ôi rồi bạn gái xinh thế mà khen toàn anh đẹp trai. Cửa hàng mình tiệm mình toàn người đẹp trai bạn nhá. Tiệm Samsung Sướng này chỉ nhận những học viên đẹp trai và học viên nữ xinh gái thôi nhá. Còn số xấu như thế này là xin mãi mới được vào học với bạn ạ. Bạn cứ xem đây này. Ví dụ đây này, Sướng này, bạn này chỉ xếp thứ 30 mấy trong độ đẹp thôi. Còn kia thằng kia là lam nhất cũng nhiều về bạn đẹp. Anh em khi cho nhìn cái mặt, nghe cái giọng đáng yêu thế. Bim bọ à. Tôi xin lỗi MC không để cho các bạn nhìn mặt nữa nhá. Nếu mày nói sai cái gì xúc phạm các bạn ra đường đánh mình thì mình coi. Chào Hợp Văn, tiệm xăm nhà mình ở đâu vậy em ơi? Địa chỉ tiệm xăm nhà mình là ở 81 phố mới, thị trấn Hồ Thuận Thành, Bắc Ninh bạn nhá. Hoặc là bạn có thể inbox vào trực tiếp vào Facebook Nguyễn Quang Tuyển đang quay video trực tiếp này nhá. Nguyễn Thừa Cường xăm sói băng bắt tay thì bao nhiêu anh ơi? Còn tùy hình hoặc là tay bạn đấy bạn nhá. Bạn cứ inbox trực tiếp vào Facebook Nguyễn Quang Tuyển nhá. Ngọc Ánh quay mạnh ông MC coi bác. Ok các bạn thích thì quay luôn thì từ từ để mình vuốt tóc với nhá. Lâu quá. Chào mọi người nhá, mình là MC nhá. Đấy mẹ mình sợ bị ăn đánh phải thế thầy ạ. Ở đây từ từ. Chào bà con nhá, thằng này là xấu nhất tiệm Samsung Sướng nhá. Học viên này phải xin mãi thầy mới cho học nhá. Chào bác ca bà xem nhá. Chào Ngọc Ánh nhá. Đấy các bạn thích quay mặt MC mình thì quay các bạn xem rồi nhá. Ra đường nếu nhìn thấy mình thì nếu đánh thì quăng một phòng lạnh thôi nhá. Học viên đứng tình hình là chỉ ở vị trí này là dễ quay nhất nhá. Anh em bông vào đi. Nguyễn Hoàng Ngọc Thảo anh thợ xăm đẹp trai. Các bạn cứ khen thầy mình đẹp trai bằng thừa. Thắng bằng cửa hàng này ở đâu vậy anh? Địa chỉ cửa hàng nào ở 81 phố mới, thị trấn Hồ Thuận Thành, Bắc Ninh bạn nhá. Hoặc các bạn có thể inbox trực tiếp vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Học viên cửa hàng rất là đông, mọi người đứng bâu quanh hết, đâm ra không có vị trí quay đẹp vào nhá. Mạnh Neon, cửa hàng ở đâu vậy? Cửa hàng ở 81 phố mới, thị trấn Hồ bạn nhá, Thuận Thành, Bắc Ninh nhá. Đông nhỉ, tiệm xăm này là hiện tại là đang có tầm hơn 20 học viên các bạn nhá. Như rất có nhiều đầy đủ phòng và tiện nghi nhá.
Lía đô MC bựa quá. Đùa mình đã nói câu gì tục téo đâu mà các bạn bảo mình bựa nhỉ. Nguyễn Thị Yên, Yến à? Yến hay Yên nhỉ? Ôi, bạn có mái tóc xanh hoặc trắng gì đấy. Người quay nói chuyện duyên quá. Mình nói chuyện để duyên rồi nhé, chỉ tội nói ngọc các bạn nhá. Mình là người like Indonesia nhá. Chào David Soan, em chào các anh chào lại David Soan nhá. Wow, phòng nan lạ xăm thì không sao không đau bạn ơi. Kim đâm vào thịt đau mà thịt đâm vào thịt thì mới nhớ nhau chứ. À đây là chủ nhà bạn nhá, đây là Nguyễn Quang Tuyển đang xăm nhá. Vũ Hồng Quân, tờ xăm hình cô gái Nhật Bản phun lưng thì bao nhiêu bạn ơi? Chào Vũ Hồng Quân nhá. Bạn cứ inbox vào Facebook của người đang quay video này nhá. Thầy mình sẽ trả lời bạn nhá. Bây giờ trả lời lên trên này thì không có tiền bạn nhá. Mấy cái 200, 290, 3k. Nguyễn Thu Hằng, MC được dài. Đúng rồi bạn ạ. Các bạn cứ quảng cáo chuẩn đấy. Chào Hiền Còi nhá, em muốn xăm tờ tiền 500k ở lưng thì bao nhiêu ạ? Tờ tiền 500k nếu bạn xăm nhỏ thì chắc cũng chỉ vài trăm thôi bạn ạ. Bạn cứ đến cửa hàng rồi tư vấn bạn nhá. Em ơi cho nhạc nhỏ tí để con trả lời bình luận. Ông quay đẹp trai, Nguyễn Vương Bích Ngân, ông quay đẹp trai, đương nhiên rồi, người quay phải đẹp trai bạn. Trần Thị Yến Nhi, MC đẹp trai quá ấy. Đẹp trai quá, đương nhiên rồi. Sao lại Nguyễn Duy em Nguyễn Duy là ai nhỉ? MC xấu trai nhất tiệm của chán quá. Anh tóc vàng có quả xăm Sơn Tùng kìa. Đâu nhỉ? Anh tóc vàng nào nhỉ? Tóc vàng này á? Quả xăm Sơn Tùng á? Giới thiệu lại mọi người, anh tóc vàng này đến từ Thái Bình, xấu trai nhất tiệm. Anh tóc vàng này phải mời anh em mấy bữa bia thầy mới cho nhập học ạ. Anh quay mặt cho mọi người xem ấy. Còn đây là Ngô Chí Luân, trước từng nào hot boy trên mạng luôn. Trắng đen ở tiệm nhà mình có cả đồ ấy. Mọi người cứ ấy nhiều mình không kịp trả lời đâu ạ. Nguyễn Quang, xăm hình cá chép hóa dòng bao nhiêu? Bạn xăm hình cá chép màu hay đen trắng hay là kín lưng nhá? Cái đấy trả lời khó bạn ạ. Bạn cứ inbox vào Facebook là đang quay trực tiếp này nhá. Nếu ai có muốn ý đồ muốn xăm hình gì đấy thì cứ inbox trực tiếp vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển sẽ trả lời mọi thắc mắc các bạn nhé. Hoặc là đến trực tiếp là số 81 thị trấn Hồ, Thuận Thành, Bắc Ninh nhá. Chào Lục Công, bức xúc, sao bức xúc em ơi? Ai có một học viên mới này Công ơi? Em đấy cứ hỏi thăm anh Công suốt. Yến, Hoàng Yến, toàn là nam đẹp trai thôi. Đương nhiên rồi, bạn cứ nói. Phan Việt Thắng, anh xăm ở đâu rồi? Anh Ngọc Ánh, anh tóc vàng đẹp trai. Ở đây là có tình hình là một anh tóc vàng này và hai anh tóc vàng các bạn ạ, 3 anh tóc vàng thôi. Bạn cứ nói thế khó lắm, là mấy anh đấy đánh nhau chịu nhất. Chiều nay nhìn nam hay đó cơ. Ông quay nhìn đẹp trai mà không bằng anh đang xăm. Ủa rùa sáng trời. Đương nhiên rồi, thầy mình là đẹp trai nhất, còn mình là đẹp trai hơn người nhất ạ. Đây, nhất đẹp trai đây rồi. Đức Vinh nhưng mà ok. Ai muốn xăm chỗ gì cứ inbox trực tiếp vào Nguyễn Quang Tuyển nhá. Xăm màu không anh? Có, tiệm của mình xăm màu là chính, còn xăm đen trắng là chính hơn nhá. Ngọc Hồng, xăm họ tên ngày tháng năm sinh là bao nhiêu? Cái này chắc rẻ thôi bà, là chắc chỉ là vài 300 thôi, đủ tiền trà đá bạn nhá. Ngô Văn Hưởng, anh Tuyển béo to.
Ngô Văn Hưởng. Lấy bọn rồi em ơi. Ngọc Ánh cho em xin cái nick face của anh tóc vàng. Thế thì nếu bạn thế thì bạn mình đây thứ nhất anh tóc vàng này nhá. Còn một anh tóc vàng đây nick face này là anh TB nhá. Ngọc Ánh nhá, nick face của anh tóc vàng này là anh TB. Nguyễn Thị Thanh Tú đẹp, cảm ơn bạn nhé. Nguyễn Quang Màu, ok. Tiếp bách kín lưng đen trắng giá bao nhiêu bạn? 8 triệu bạn nhá. 8 triệu. Thấy vừa 8 gì? Bạn nhắn tin nhớ. Kín lưng 12 triệu bạn nhá. Kín lưng đen trắng rồi. Tất cả những ai muốn xăm hình gì thì inbox trực tiếp vào Facebook của người đang phát tin ra trực tiếp vào nhá. Vũ Đức Nông, Mario lửa bắt tay giá bao nhiêu? Có gì các bạn nhắn tin. Có gì các bạn cứ inbox trực tiếp vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển nhá. Hiện tại thầy mình đang làm, mình trả lời thì mình không thể trả lời được giá các hình sau nữa bạn nhá. Mình chỉ là thằng khóc thuê thôi. Mình chỉ là người khóc thuê thôi đấy, đúng rồi. Thằng em nó bảo thế, anh em cây khế đấy. Đùa chứ cuộc sống này không nhá, thằng em nó đã đi từng anh. Cái đấy rõ ràng. Nguyễn Phước Hiển quay gái xem anh, ok. Cả tiệm có một em khách, có 2 em học viên nữ nữa thì các bạn ấy đi bận chơi với bạn trai rồi, còn một em khách. Ôi em có nụ cười cũng là chết dai. Quả nắng. Trương Dũng căng thấy anh Tuyển chuẩn rồi. Hình nối có sửa được không anh? Phần móm hình nối cũng có thể sửa được bạn nhá, nhưng giá sẽ đắt hơn chút nhá. Đây nhá. Gì nhỉ? Có một anh tóc vàng này đấy nhá. Mọi người nếu muốn thích thì liên hệ với anh TV. Lục Công em chào đại ca, chuẩn lời anh. Ok. Ngô Thành Đạt, em này là 2009. Chào chị xinh gái. 2009 thích em ơi. Chối rồi đấy. Ông này đang chối rồi mọi người ạ. Thì vị khách này đang rất là đau khó chịu rồi. Trời ơi, đang quay trực tiếp mà ông kia gãi như chưa từng được nữa. Ông nào gãi nhỉ? Ông nào vừa gãi nhỉ? Dung, Nguyễn Hiếu Dung. Bạn Tuyển ơi, ok. Đau không? Thích mối chị kia. Liolet Hiếu Chí là ai nhỉ? Thích mối chị kia, không để ý mấy anh. Em ơi, có một em gái này bảo thích mối mình em, không thèm để ý các anh khác. Bùi Trung Hiếu, người đầu tiên ở Việt Nam thăm khắp mặt. Nếu theo mình biết hình như bạn này là người thứ 2 sao bà? Linh Saki ở đâu? Địa chỉ là 81 phố Mới, thị trấn Hồ, Thuận Thành, Măng Linh bạn nhá. Oai Hiền Tuấn Tú, cá chép ngập tiền, kín lưng bao nhiêu vậy anh Tuyển? Thì bạn cứ inbox trực tiếp cho Nguyễn Quang Tuyển nhá. Ngọc Hồng, thế anh ở đâu? Anh không biết anh nào, nhà em hỏi thế bơ vơ quá. Đặng Tuấn Lê, ông MC sao không đi làm MC đám cưới mà đi học xăm? Mình bạn nói thế nhỉ? Khó quá. Mọi người tham quan tiệm Samsung sớm một chút nhá. Đây là cây quạt huyền thoại của bà La Sát nhá. Quả đồng hồ cổ thời Tống, ảnh cưới 2 vợ chồng nhà thầy. Ở đây là tủ đồ nhỉ, đồ kim mực, hòm từ thiện. Mỗi tháng thầy bỏ ra cho anh em học sinh viên mỗi người 200.
Leo lên. Quay gần cái mặt đi anh. Út két, cá chép, bít tay bao nhiêu anh? Mình đã bảo rồi, các bạn nào muốn xăm gì hoặc nào muốn hỏi tư vấn gì về xăm thì cứ inbox trực tiếp vào Facebook của Nguyễn Quang Tuyển. Thầy mình sẽ trả lời mọi thắc mắc của các bạn nhé. Ấn này sạc lên không? Anh đứng kéo không lên là sạc là mất, chưa sạc được. Chúng ta cắm này. Đây để nóng nhỉ? Nhưng cái dây này nó hỏng chưa đi thay được. Đó thêm pin yếu báo thì bảo nhé. Ok. Thủy Lưu con cá sau lưng BM. Đúng rồi, bạn cứ inbox trực tiếp nhá. Khách khứa hôm nay đông quá. Yo, chào anh em nhá. Mọi người chào anh nhá. Cầm hết rồi. Đâu em nào muốn xin số nhỉ? Em nào muốn xin số anh tóc vàng nhá thì inbox cho anh TB nhá. Kia là bạn Lý. Lý. Nhiều bình luận quá trả lời không kịp luôn. Duy còi cho anh xem mặt đi anh, hết mặt luôn hả anh? Anh quần đùi chấm bi gái chim thật. Ngũ Tuấn, anh quần đùi chấm bi là anh nào ấy? Vớ vẩn thật. Đâu nhỉ? Anh quần đùi chấm bi là anh nào nhỉ? Kia. Thì bạn lại bỏ ngay tay ra nhá. Có mẹ các bạn trên mạng gì dễ rồi, gái zoom liên tục ấy. Quần đùi chấm bi. Sang tròi anh tóc vàng là boy đẹp trai hả? Chuẩn rồi các bạn ạ. Tiệm tăm sung sướng này không ai là không đẹp trai là không đẹp trai là không được vào. Mời bia. Đi được, thằng này xấu nhất tiệm nhá. Mọi người tạm thời tránh cái mặt ghê ghê này, mình cũng lấy phao rồi, mọi người quan sát một tí ở tiệm nhá. Các bạn cứ muốn quay gần tí nữa các bạn khác được xem gần, hiện tại là không còn chỗ mà để đứng quay nhá. Lý lấy dây sạc, một dây sạc thầy cái dây này không vào rồi. Chưa hết như không thì chưa, lúc báo 20% giờ không thì báo nữa. Bấm không lên này. Báo lâu rồi. Bấm không lên nữa rồi. Thôi nhá, chào bà con nhá, hẹn video tiếp theo nhá. Giờ máy mình hết pin rồi nhá. Hết pin rồi.